Khi bạn không có tiền, ngay cả những người thân thiết nhất cũng có thể thay đổi ánh mắt nhìn bạn. Người ta vẫn nói tình thân là thứ bền vững nhất, nhưng thực tế đôi khi lại phũ phàng hơn nhiều. Đồng tiền không chỉ chi phối cuộc sống, mà còn chi phối cả cách người ta đối xử với nhau. Đó là lý do vì sao dù mệt mỏi đến đâu cũng phải kiên trì, cố gắng. Bởi vì trên thế gian này, thực lực là thứ bảo vệ bạn chắc chắn nhất.